Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh đã và đang theo dõi, ủng hộ kênh YouTube của mình nhé. Các em học sinh lớp 11 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học phần cuối cùng của bài 1, giá trị lượng giác của các góc lượng giác. Ta đi vào bài số 4 các em. Tính các giá trị lượng giác của góc alpha, biết cos alpha bằng 1/5 và alpha lớn hơn không nhỏ hơn pi chia 2. Như vậy cái đề bài này người ta cho cos alpha, người ta biểu đi tìm sin alpha, tan alpha và cotan alpha. Trước tiên ta thấy ta cho góc alpha là bao nhiêu độ? Góc alpha là lớn hơn không nhỏ hơn pi chia 2. Trục này trục cos đó em, mình nhắc lại luôn. Trục đứng này gọi là trục sin. Và alpha nó lớn hơn không nhỏ hơn pi chia 2 thì nó nằm chỗ nào? Thì góc nó nằm trong cái khoảng này. Nó nằm ra là góc ở phần tư số 1. Phần tư số 1 thì cos của alpha này nó dương và sin alpha nó cũng dương. Nhớ là phần tư số 1 thì cos dương, sin dương. Thì mình có công thức gì? Mình có cos bình phương. Mình có công thức là cos bình phương alpha cộng sin bình phương alpha là bằng 1. Vậy suy ra được là gì? Sin bình phương như vậy sin alpha sẽ bằng cộng trừ căn của 1 trừ cos bình phương alpha. Nhưng mà đối với cái bài A nên ta làm sao? 14A nè. Thì ta có sin alpha sẽ bằng, bởi vì sin alpha nằm trong phần góc phần tư thứ nhất này nó dương nên ta không lấy dấu âm mà ta lấy dấu dương thôi. 1 trừ bằng căn của 1 trừ cos là bằng, người ta cho bằng 1/5. Như vậy ta bấm máy tính ra thì sẽ được là 2 căn 6 chia 5. Rồi ta đi tìm tan alpha bằng sin alpha chia cos alpha. Sin alpha là bằng 2 căn 6 chia 5 nè. Cos alpha là 1/5. Như vậy 5 chia 5 là hết, còn lại là 2 căn 6. Rồi ta đi tính cotan. Rồi bằng cos chia cho sin alpha thì nó bằng ngược lại không? Ngược lại là bằng 1 trên 2 căn 6. 1 trên 2 căn 6 sẽ bằng là căn 6 chia 12. Đó. Rồi qua câu B. Câu B người ta cho gì đây? Sin alpha là bằng 2/3 alpha lớn hơn alpha lớn hơn pi chia 2. Từ đây đây là pi chia 2 này, từ đây đây là pi nè. Như vậy góc alpha nó nằm trong cái khoảng này, trong miền phần tư thứ hai này. Thì trong cái miền này mình sẽ thấy cái gì đây? Mình sẽ thấy sin là chiếu đều trục sin nè, là nó nằm trên số 0 là dương.
Còn chiếu xuống đây thì cốt nằm sau số 0 nữa nè. Cái góc là nằm trên đường tròn thôi chứ. Cái góc là nằm trên đường tròn, còn cái số 1 số 0 này đã nằm trên cái trục OX OY này nè. Đó, nhớ nha. Rồi như vậy mình thấy là sin alpha thì dương này, nhưng mà cos alpha thì âm này, cho nên mình sẽ ra cos này bằng trừ căn của 1 trừ sin phương alpha. Đó. 1 trừ cho căn sin phương alpha, sin phương là của 1 trừ đi 2/3 tất cả bình, đúng không? Để bằng là trừ căn 5/3. Đó. Như vậy tan alpha là bằng sin alpha nhân cho cos alpha. Sin alpha là bằng 2/3, cos là trừ căn 5/3, sẽ bằng mấy đây? Đến máy tính ta bấm sẽ bằng trừ 2 căn 5 chia 5. Cô tan thì ngược lại, bấm ngược lại thôi, nó sẽ bằng trừ căn 5 chia 2. Rồi tôi qua câu 4b. Tan alpha bằng căn 5. C nè. Và alpha lớn hơn pi, nhỏ hơn 3 pi chia 2. Đây là đang ở trên cái trục OXY nha. Còn cái góc là đây nè. Góc là đây, từ đây này đến đây đều pi chia 2 nè. 3 pi là nằm đây nè. Góc là trên cái đường tròn. 3 pi chia 2 nằm đây. Như vậy góc alpha nó nằm trên cái khung này. Thì mình chiếu lên đây thì cos âm sin âm luôn. Cos âm sin âm, ta có tan bình alpha cộng cho 1 sẽ bằng 1 trên cos bình. Như vậy sẽ ra cos bình alpha sẽ bằng, đưa lên này, đưa xuống. Vậy sẽ ra cos bình cos alpha. Nhưng mà cos đây là mình thấy đây là nó mang giá trị âm, đúng không? Cos âm sin âm này cho nên mang dấu trừ, căn cái này ra 1 trên trừ căn của 1 trên cho mấy đây, căn 5. Như vậy trừ căn của 5 bình là 1, là 5, 5 1 là 6, căn của 1/6. Như vậy sẽ bằng trừ căn của 1/6, trừ căn 6 chia 6. Rồi ta đi tính sin. Sin cũng mang dấu âm cho nên sin sẽ bằng trừ căn 1 trừ cos bình. Trừ cho cái này nè. 1 mà trừ căn 6 chia 6 bằng bao nhiêu?
nên bấm ra được trừ căn 5 phần 6 không? Còn không thì ta làm cách khác. Làm sin là bằng tan. Đi ra sin alpha nhân tan alpha nhân chéo lên. Cos alpha là bằng trừ căn 6 chia 6. Tan alpha là căn 5. Bằng trừ căn, cũng là ra cái giá trị này đó. Đây cũng bằng trừ căn 30 nè. Hai cách đều được. Rồi, ta đi đến cô tan bằng cách nào? Cô tan sẽ bằng 1 trên tan 1 chia căn 5. Đó, bằng 1 chia căn 5. Rồi ta sang câu D xem. Câu D là gì đây? Câu D là cô tan sẽ bằng 1 trên trừ 1 trên căn 2. Alpha lớn hơn 3 pi chia 2, nhỏ hơn 2 pi. 3 pi chia 2, 2 pi đây. Như vậy nằm trong cái phần của góc này. Góc này thì mình gạch đây thì chúng đây là cos là dương này. Và sin âm. Đó. Rồi, mình đi tìm cô tan trước. Mình đi tìm tan trước nhanh gọn hơn. Tan alpha thì bằng 1 trên cô tan. Nghịch đảo này lại như vậy bằng trừ căn 2. Tiếp tục. Mình có gì? Mình có là cô tan bình phương alpha cộng 1 là bằng 1 trên sin bình phương. Sin bình phương alpha sẽ bằng 1 trên cộng 1. Rồi như vậy sin mình đây là vì sin âm cho nên mình lấy ra trừ căn của này. Cô tan là bằng trừ căn 2 cho mình xét cả trừ căn 2 không? Trừ căn 2 là 1. Là bình phương là 2. 2 cộng 1 là 3. Như vậy mình sẽ có 1/3. Cô tan là trừ 1 trên căn 2. Cái này là bình phương là 1/2. Như vậy mình suy ra sin alpha trừ căn của 2/3. Rồi ta có tiếp tục. Sin alpha lên cos alpha thì bằng tan alpha. Thì là cos alpha. Rồi lấy sin alpha nhân cho 1 chia cho tan này. Đúng nha. Sin là mình cos mình đưa lên đây, tan mình đưa xuống. Sin thì bằng trừ căn 2/3. Tan thì bằng trừ căn 2. Như vậy nó sẽ bằng là căn 3 chia 3. Đó. Rồi mình qua bài tiếp theo. Bài số 11.5 1.5 chứng minh các đẳng thức. Chứng minh các đẳng thức.
Bài số 5 nè, chứng minh nè. Chứng minh thì ta chứng minh vế trái bằng vế phải. Chứng minh vế trái bằng vế phải, người ta có vế trái nè. Cos mũ 4 alpha trừ, đây đến chính là cos mũ 3 alpha rồi mũ 2 này. Đó. A bình trừ B bình sẽ bằng A cộng B nhân A trừ B. Nhưng mà cos bình cộng sin bình thì mình có công thức là bằng 1 rồi. Như vậy nó sẽ bằng mà cos bình sin bình thì bằng 1 trừ cos bình. Đúng không? Sin bình thì bằng 1 trừ cos bình. Bởi vì sin bình phương cộng cos bình phương bằng 1. Cho nên sẽ ra sin bình sẽ bằng 1 trừ cos bình. Trừ 1 đây nhân ra cộng cos bình. Như vậy nó sẽ bằng cos với cos bình là 2 cos bình. Rồi trừ cho 1 bằng vế phải. Đây điều phải chứng minh. Rồi ta sang câu B. Chứng minh cos bình cộng tan bình trừ 1 trên sin bình là bằng tan bình. Như vậy ta phải câu B. Cos bình vế trái nè là bằng cos bình cộng tan bình trên cho sin bình sẽ bằng một là bằng cos bình cộng sin bình, cho nên chỗ này sẽ bằng trừ cos bình. Cos với cos là hết. Tan bình sẽ bằng tan bình bằng sin bình chia cos bình rồi trừ đi sin bình, đây sin bình. Ở trên mình rút sin bình ra. Còn lại là 1 trên cos bình phương trừ 1 trên cho sin bình phương. Sin bình phương của sin bình phương này bỏ đi. Bằng quy đồng lên sẽ bằng 1 trừ 1 trừ cos bình phương là bằng sin bình phương là bằng tan bình phương là bằng vế phải điều phải chứng minh. Đó, xong. Ta sang bài số 5, ta sang bài số 6. Bài số 6, một người đi xe đạp với vận tốc không đổi biết rằng bánh xe đạp quay được 11 vòng trong 5 giây. Tính góc theo độ và radian mà bánh xe quay được trong 1 giây. 11 vòng mà quay trong 5 giây. 11 vòng nè. 1 giây thì bao nhiêu? 1 nhân 11 chia 5 là 11 phần 5 vòng, 11 phần 5. Đúng rồi, 11 phần 5 vòng.
11/5 nhân cho 300, một vòng là 360 độ. Như vậy là bằng 792 độ. Một vòng là 2 pi, cho nên 11 là 22/5, bằng 22/5 pi, 22 pi bằng 5. Như vậy trong 1 giây thì cái góc mà tính theo độ đó bánh xe quay được là 792 độ, còn tính ra radian là 22 pi/5. Câu B, tính quãng đường, độ dài quãng đường mà người đi xe đã đi được trong 1 phút. Biết rằng đường kính của bánh xe là 680 mm. Như vậy mình phải tính được chu vi của bánh xe. Chu vi là bao nhiêu? 1 phút nó quay bao nhiêu vòng nè? Như vậy trong 5 giây nè là nó quay được 11 vòng. Bây giờ hỏi 60 giây thì nó quay được bao nhiêu vòng? Thì số vòng này là 60 nhân 11 chia 5. Ở đây được 12. 12 nhân cho 11 là 132 vòng. Mà chu vi mỗi một vòng là bằng 2 pi r. 2 pi r đây là 2 pi r, tính là 2 pi 2r, tức là D luôn á, là 680 pi. Rồi 680 pi mm. Một vòng là nó chừng này, mà chừng này vòng thì như vậy độ dài quãng đường mà người đó đi trong 1 phút là quãng đường bằng người đó đi trong 1 phút là mình lấy 132 nhân cho 680 pi là nó ra là 87.760 pi, 89.760 pi mm. Đó các em. Như vậy cái bài này là mình tính là trong 1 phút là còn có 60 giây. Mà 5 giây thì đi 11 vòng, hỏi 60 giây đi bao nhiêu vòng, hoặc là một giây là nó đi là 11/5 vòng nè, nhân cho 60 lên. Ai số vòng tính được chu vi nhân lên thì ta được ra chiều dài. Như vậy bài học số 1 trong quyển sách toán lớp 11 Chân trời sáng tạo đến đây là hết rồi các em. Hôm sau mình sẽ học bài số 2 công thức lượng giác. Cái phần đầu thì nó lý thuyết hơi nhiều, nó hơi dài, nhưng mà khi mình làm bài tập rồi mình hiểu bài rồi mình gom những kiến thức lại chủ yếu nha, chứ không thôi. Bài học chúng ta đến đây đã kết thúc. Xin chào tạm biệt các em.